những điều kỳ thú tại đất nước Oman. Số người Việt ở Oman chỉ đếm trên đầu ngón tay. Giữa một quốc gia Hồi giáo có một cái cô gái nhỏ bé đơn thân mở quán, không phải là phở mà cũng chẳng bán bánh mì. Thử thách của cô đó chính là bán trà sữa ở một cái nước mà không mê trân châu đường đen. Kinh doanh ở một cái nước mà nhiều cấm đoán như vậy thì để xem cô chủ nhỏ màn ăn như thế nào hen. Hên quá tới đây hả là gì hết tiền mặt rồi, không còn tiền đô, không còn tiền euro luôn. Mà tiền Việt bên này đâu ai nhận đâu. Giờ chỉ có chuyển khoản rồi gặp vô người Việt rồi mới đổi được. Nếu mà không nhờ cô chủ quán đổi tiền thì chắc mình cũng cháy túi rồi. Bây giờ mới là lúc mà chúng ta tâm sự với cô chủ nhỏ. Rồi trời ơi, chào mọi người. Nhìn cái quán cà phê này ha, nhìn cái quán ăn này, một cái phong cách rất là Việt Nam. Đây không phải là Việt Nam mà là ở Oman. Và đây là một cô chủ quán rất là xinh xắn. Chủ quán là bạn Kim. Dạ. Chào em. Em chào anh. Có thể nói kể về cái cuộc sống của mình ở bên này rồi cái việc khởi nghiệp của mình. Mất rất là nhiều thời gian. Đầu tiên là em chưa bao giờ em có ý định em mở quán ở đây. Em có ý định là mở quán bên Qatar. Em là sang bên Qatar tìm hiểu 22 ngày. Wow. Vâng, em tìm hiểu bên 22 ngày. Em có sponsor bên Qatar. Nói chung là tất cả mọi thứ bên Qatar là bio ready với em rồi. Em đi sang bên này để em đổi visa. Thế là em đi em xem chung quanh rồi tất cả mọi thứ chung quanh, thế là em thấy con người đây rất là đáng yêu, họ rất là gần gũi với mình, họ không như dân bản địa ở bên Qatar. Đúng rồi, anh thấy đây người dân họ dễ chịu hơn, rất là dễ chịu và họ rất là một cái là họ rất là thật thà. Em quyết định em gọi điện chị gái em bảo thôi, và gọi điện cho gia đình em ở Việt Nam thôi, không làm ở Qatar nữa, ở Oman. Mọi người bảo là Oman không phát triển mà không có nhận người Việt rất là ít, nhưng em vẫn quyết định em làm đây. 6 tháng em chả làm cái gì, em chỉ ăn mới đi tìm địa điểm mở quán hả? Vâng. Nhưng mà tại sao lúc đầu là mình có ý định gì trong đầu mà mở quán cà phê hay là gì chưa? Ý định của bọn em là em thích trà sữa. Mà bên này ai đâu uống trà sữa như bên châu Á mình đâu. Đúng rồi ạ. Em rất là thích trà sữa mà đợt đi Covid làm giấy tờ khó ấy anh. Em cứ ăn với làm mở khách sạn rồi xong em lại tìm hiểu người Việt bên này, rồi em có một chị bạn ở bên này nên em chuyển về nhà chị đó rồi cứ từ từ dần em mở. Rồi nói chung là 6 tháng em không làm gì mà ăn với đi tìm hiểu và tìm sponsor và mở cửa hàng. Sponsor là như thế nào? Sponsor là một cái người đứng đằng sau mình, là đứng tên cái license, đứng tên cái quán này này. Tưởng là người tài trợ đưa tiền bạc. Không. Sponsor là kiểu như là người bản địa gốc, để người ta đứng lên, để người ta kiểu như bảo lãnh ấy, bảo lãnh cho mình để mình mở được cái quán này. Nên là em mới làm được, chứ còn nói chung là gian nan, nó không đơn giản như Việt Nam mình là tên hợp đồng đấy thôi. Đúng rồi ạ. Từ thuê quán này, từ thuê mặt bằng, nếu mà thuê một người sponsor ở đây thì bọn em đều phải trả phí hết. Cái license phải trả phí và hàng tháng cũng vẫn phải trả phí. An toàn vệ sinh thực phẩm là họ đến là họ sẽ kiểm tra này, từ cái bàn này, cái nền nhà này, và hóa đơn các cái đồ ăn bọn em mang qua này, bọn em phải chứng thực được hết là đồ đã qua kiểm nghiệm, rất là khó. Rồi là họ còn lấy cả nước phở để họ đi kiểm tra là xem là có thịt lợn không. Nói chung là không đơn giản này, rất là khó khăn, nhưng mà hay. Yeah. Có khách hả? Vâng. 50 Riyadh. Tên của cái biển mà em sẽ làm là gì? Đợt đi nào em bảo là em gọi điện cho sponsor, em bảo là làm cho em cái chữ Việt Nam phở ấy. Em bảo là Việt Nam này rất là mới ở đây. Bây giờ nếu mà làm cái biển hoặc làm cái license Việt Nam phở ấy thì nó sẽ kiểm tra gấp đôi. Sao vậy? Bởi vì là tại vì chưa có ai mở đúng không? Vậy là Việt Nam nó. Đấy, bây giờ có. Mà nếu mà ghi là Việt Nam phở là nó sẽ là mình phải ghi là ví dụ Việt Nam phở mình sẽ một là Việt Nam phở là nó là đồ ăn rồi. Đồ ăn rồi thì là nó sẽ kiểm tra, nó sẽ nhiều hơn là mình làm mở cái quán cà phê. Thế là em là thôi mày cứ làm cái license là quán cà phê đi. Xong là quán cà phê mày có thể bán được những cái gì mày bán, nhưng ngoài chữ cơm là không được bán. Bởi hàng chị anh tới đây anh không thấy chữ Việt Nam đâu, bởi mới đang đi ngang là đi qua luôn với. Đấy thì là bên này bọn em chưa hiểu một cái gì. Vậy là ở đây là chưa có quán Việt Nam nào luôn. Chưa có một quán Việt Nam, quán ăn Việt Nam thôi, bọn em chưa hiểu. May sponsor của em là rất là hiểu biết ấy. Thì cái anh ấy thì lại có như là kiểu như là làm bảo vệ vua. Thế là người ta hiểu hết luật, nhưng mà em phải trả rất là nhiều tiền. Thật ở đâu nhà này là của anh luôn chứ? Nhà không, cái nhà này là lại thuê của một người khác. Thì họ bảo ok thì một tháng là phải trả họ 3 triệu.
tiền họ bảo lãnh cho mình để mở cái Tiền quán Việt này. hay là tiền Minh? Tiền Việt mình, nhưng mình phải trả bên này 50 giờ 50 rial đấy anh. Đấy thì em phải trả cho họ như thế này, xong rồi là ra một cái license này là họ lấy em là mấy chục triệu ấy, là cái license này là sponsor của hai cô gái này. Sau đó nó bảo là chứ không ra được visa đâu. Visa gì? Visa để làm việc ở đây này. Việc làm đúng không? Vâng, bởi vì là quán cà phê ấy là không được phép con gái, mà con gái lại là người Việt Nam, rất là khó. Nên là nếu bây giờ mày muốn mở được quán và mày bán thì trước tiên là mày phải làm visa cho hai người đàn ông. Thế này em phải mang bố em sang. Thế là đợt tí là hai chị em cứ đợi visa, đợi và em phải đợi hơn 2 tháng. Em phải nộp phạt mất cả phạt cả nút phải mất gần 100 triệu. Trời ơi, có quá hạn visa hả? Không, thứ nhất là con gái không được làm. Thứ hai là hạn visa của em quá mất 20 ngày. Đấy. Rồi đó cộng lại vâng. Xong cả chị gái em nữa. Ôi anh không biết rồi, lần đi em còn bảo, em tức quá, em còn bảo chứ đúng là nếu mà không ra được visa em thôi coi như em dẹp cái quán này luôn. Anh phải đợi hơn 2 tháng. Cuối cùng cũng chân chung. Vâng. Ôi cuối cùng cái ngày bọn em làm được visa ăn, bọn em phải đi ăn mừng. Vậy là ba em đang đứng visa. Thế là bố em, vâng, ba em sang, ba em đứng visa rồi ở đây bên này, xong là bọn em visa xong bắt đầu bố em lại cho bố em về. Vậy còn hiện nay thì em đang có visa gì? Bây giờ hiện nay là em chỉ được cái visa là visa cooker, cái visa nấu ăn ấy. Là giống như đầu bếp. Vâng, kiểu visa như là visa đầu bếp. Nhưng mà họ có nhận đầu tiên họ phải nói em là phải có cái bằng nấu ăn. Có bằng nấu ăn treo ở trên này là có nghĩa là phải bằng nấu ăn của bọn em. Mà anh bảo mình nấu ăn kiểu như là nấu ăn gia đình này thì làm gì có bằng anh. Nhưng mà về sau xin đút tiền, thế là cũng nhiều ha, nói chung rất rối không? ra thế là bọn em hoạt động bây giờ là được hơn 4 tháng rồi thì bọn em có khách này, khách Oman này, khách Indo này, khách Malai này, khách Philippines này, có cả Việt Nam. Nhưng mà nếu mà Việt Nam thì ít. Mà mấy cái nước Hồi giáo này nữ thì không thấy ngoài đường rồi đó. Rồi em ở đây rồi có phải yêu cầu về ăn mặc như thế nào không? Ở bên có Oman phải che này, tóc hay che mặt gì không? Không anh ạ, ở bên Oman này thì là chỉ có là không được mặc hở hang quá ra ngoài đường thôi. Tấm hình đức vua, nhà vua này lãnh tụ tối cao đúng không? Đúng rồi. Sau quán nào cũng đúng che rồi, được. bắt buộc ạ. Đúng rồi, bắt buộc ạ. Cứ tất cả chi. quán ăn này, kể cả anh vào cái quán, kể cả cái quán bé nhất cũng phải treo đức vua. Bên khối Ả Rập này em nghĩ là luật nó vậy. Bảo em là phải mua tranh của đức vua để treo. Thế em bảo chứ, thế tao treo cả Bác Hồ vua ở nước tao. Sao nó bảo chứ không được, treo được nhưng mà phải treo còn đeo treo. Em bảo là nói như là cái này là bắt buộc rồi. Mà cái việc mà nấu nướng cái món Việt ở đây có gì khó không? Rồi nguyên liệu thực phẩm đâu sao? Nguyên liệu thực phẩm em toàn phải đưa từ Việt Nam sang bên Dubai, xong từ Dubai em mang sang đây. Trời ơi, đi vòng vòng vậy luôn. Thế là mà em gái em lại làm bên vận chuyển bên Dubai ấy. Thế nên em cứ đưa sang bên em gái, em sẽ đưa sang đây, còn đưa thẳng từ Việt Nam sang đây không có. Mà sao lại chọn những cái nước Ả Rập mà phải là nước khác? Mà sao nhất định phải là Qatar, phải là Dubai, phải là Oman? Em không biết. Thích Ả Rập hay sao? Mà lại bán trà sữa ở đất nước mà không bao giờ uống trà sữa nữa. Bởi vì là ở Việt Nam mình hay sang Nhật, Hàn Quốc đúng không anh? Đúng rồi. Vâng, nhưng mà em không biết, em mới thích ở đây. Đài Loan chẳng hạn. Vâng, bởi vì là chắc kiếp trước chắc là có duyên bên này rồi. Mà em không hiểu sao em sang đây là em không quay lại. Có nhà em yêu luôn cái đất nước này. Ủa gì em thuê cái căn này nhiêu? Cái này em thuê là 300 rial. 300 rial là nhiêu? 18 triệu một tháng. Cũng được chứ hả? Đâu có mắc đâu. Đấy, 18 triệu một tháng. Ồ, có tiền đường lớn thế này nữa. Vâng. Nói chung là bên này giá cả này, từ nhà ở này, từ thuê quán này, từ tất cả mọi thứ đều rẻ hơn các nước xung quanh, ví dụ như Qatar hoặc là Dubai, rẻ hơn. Mà con người thân thiện hơn. Họ làm cái gì họ cũng rất là nhiệt tình. Không như ở bên kia là đất nước họ nhiều tiền đấy. Đầu tư quán xá này nọ hết là cỡ nhiêu? Và thấy bị phạt không là đã 100 rồi đó. Nếu mà bị phạt đây là đã 100 rồi. Nói chung là tiền phạt, tiền ra một cái visa của em, cả tiền đút nót là hơn 100 ấy anh. Hơn 100 ấy. Phải là hai chị em gộp vào là 260 triệu. Là hai chị em ra xong là cầm một cái ID ở trên tay đấy. Và mới phần giấy tờ thôi đó. Đấy là phần giấy tờ của bọn em là căn bản là Việt Nam mình chưa có đại sứ quán đây. Em chỉ hy vọng một cái đại sứ quán này hả? Vâng, thế em luôn hy vọng đại sứ quán có ở đây. Trời ơi, thôi Cúc công việc kinh doanh ha, có thể mở được 3 nước. Ả Rập là mỗi nước một chi nhánh luôn. Dubai một cái, Qatar một cái,
Oman này có con gái rồi, chỉ cần mở thêm 2 cái thôi. Mà bọn em không, vâng em cảm ơn anh nhá. Em bên căn bản là chắc là Qatar với Dubai thì em hy vọng thôi, bởi vì em sợ là mình không cạnh tranh được. Nhiều người Việt Nhiều, ở đó quá. vâng. Còn bên này thì thôi một mình em. Không, mà bây giờ chính sách cùng mở visa của Oman là đang miễn phí visa cho người Việt. Vâng. Anh nghĩ là sau này sẽ có nhiều đoàn khách vào đây đó, mình nhớ tới đây để ủng hộ bạn. Đang miễn phí visa cho người Việt đấy. Đúng rồi, anh tới đây đâu cần visa đâu. Thế mà ngày Không cần trước. xin gì hết. Thế ngày Trong trước. khi đi Dubai với Qatar là phải nộp. Đúng rồi. Thế thì chắc có khi khả năng là Việt Nam sắp có đại sứ quán đây đấy anh nhỉ? Đúng rồi. Rồi, cảm ơn mọi người, hẹn gặp lại. Thank you. Những ốc đảo kỳ diệu. Ai cũng tưởng là Oman là một cái đất nước sa mạc cằn cỗi, nhưng mà không, nhờ những cái ốc đảo như thế này mà Oman rất là xanh tươi. Nói chung Oman là nhiều nơi đẹp lắm. Họ không khai thác du lịch đâu, họ để tự nhiên ai vào cũng được. Không tốn vé luôn. Không mất vé, không mất gì, có như là anh đi, bọn em đi chơi một ui đẹp như này mà không mất vé, đẹp lắm anh ạ. Em cho anh xem. Dưới sự chỉ dẫn của cô chủ nhỏ là bạn Kim chủ quán, nên mình đã thuê một chiếc xe để chạy tới một cái ốc đảo xa xôi. Một cái ốc đảo mà nằm ở trong lọt thởm giữa những cái hoang mạc khô cằn của đất nước Oman. Ốc đảo này có tên là Wadi Madi Khalid. Thật ra thì để đi theo bản đồ tới cái khu ốc đảo này thì có hơi rườm rà, nhưng mà kinh nghiệm là mọi người cứ đi theo những cái cây gọi là cây cọ để mà chạy thôi, bởi vì ở đâu có cây là ở đâu có nước. Đường đi vô trong này thì rất là hoang vắng và xa xôi, không có nhà cửa. Bởi vì các bạn có vào đây thì phải đảm bảo rằng xăng cộ đổ đầy đủ, nếu không nằm đường thì bó tay. Chỗ này thì cách thủ đô Muscat là khoảng 200 cây số. Tới đây thì mọi người thấy là xe cộ đậu bắt đầu đông lên, tức là sắp đến điểm tham quan rồi đó. Sau đó thì sau khi đậu xe không có ai trông coi thì mình phải đi bộ thêm một đoạn nữa chừng 1 cây số để vào bên trong ốc đảo. Với một cái đất nước mà toàn là hoang mạc thì những cái ốc đảo với những mạch nước ngầm ở đây vô cùng quý giá, là một cái nguồn cung cấp nước chính. Và chỗ này cũng thu hút rất là đông khách du lịch tới đây để mà tắm mát trong những cái lòng suối xanh trong. Ồ, đây nước rất là trong nha, ngay cái hẻm núi nè. Cái này giống như một cái ốc đảo vậy đó, có nước rồi có rất là nhiều cây trà là, có cá nữa nè. Đảo ốc đảo thường nằm ở những cái vùng sa mạc hay là hoang mạc, nơi có những cái mạch nước ngầm được lọc qua rất là nhiều tầng đá và tầng cát, nên rất là trong mát, thích hợp để mà người ta trồng trọt ở đây. Nếu mà đi lạc ở trên biển gặp hòn đảo thì người ta mừng, còn lạc ở trên sa mạc mà gặp những cái ốc đảo thế này thì đảm bảo là không bị chết khô. Trong cái khí trời nóng bức của hoang mạc và sa mạc, mà được tắm mình trong những cái dòng nước của ốc đảo này thì tuyệt vời làm sao. Ôi, người ở đây mặc quấn khăn giống người Khmer nè. Yeah. Đây là những người ở trong này nè. 1, 2, 3. Trốn nhưng mà trốn làm gì? Đây là khu vực có tên là Wadi Bani, và mình đang đi tới 1 cây số nữa là sẽ tới cái hang gọi là Mugo. Và đây là một cái nơi vịnh rất là đẹp. Mọi người tưởng tượng đi, một cái ở giữa hoang mạc tự nhiên có một cái ốc đảo, có nước rồi có cây trà là mọc rất là đẹp. Mà nước ở đây bơi rất là mát nha, không hề có lạnh, dù là từ trong đá chảy ra mà nó mát đã lắm. Càng tắm càng bơi càng thích, mà ở đây người ta cho phép mà mình có thể bơi luôn. Và ở đây dù là cảnh rất là đẹp nhưng mà còn rất là hoang sơ. Ở Oman thì người ta rất là ít khai thác du lịch. Những cái địa điểm này nè, mình vào tham quan là miễn phí luôn á. Wow, một cái nơi đẹp hùng vĩ như vậy, nước thì trong xanh mát rượi luôn. Mùa khô thì bây giờ ít nước đó, chứ mùa mưa cỡ từ tháng 4 tới tháng 9 là nước chảy rất là đẹp. Ở trên này có một cái thác nữa, lên trên coi thử. Nước từ trong veo xanh ngắt mà cá không à.
vô bỏ chân xuống nó rỉa dữ rồi kìa. Massage cá không cần tốn tiền. Rỉa dữ rồi này, rỉa cá tự nhiên massage cá này nha. Rất là đẹp, đặc biệt là một cái hồ bơi xung quanh toàn là vách đá ha, tự nhiên mà còn có cây trà là nữa. Bây giờ mới biết là ốc đảo là giữa hoang mạc là đẹp như thế nào. Trời, đó giờ thấy trên hình không mà thấy trên phim không mà. Quá trời đã rồi, mà đem đồ vô để ăn nữa. Ở đây thì dù hôm nay là cuối tuần ha, nhưng mà ít người bản xứ người ta vào đây chơi lắm, mà đa phần là dân nhập cư không à, từ Bangladesh, Pakistan, Ấn Độ tới đây để vui chơi. Cắm Ấn Độ cái đây này chú. Giống đi tắm sông Hàn quá. Đây thì người Ấn Độ mà. Rồi bây giờ mình đã tới trên thượng nguồn rồi, chỗ mà người ta tắm chính ha. Mọi người xem đây có cái bảng nè, là tôn trọng văn hóa bản địa, yêu cầu ăn mặc không được hở hang, phải mặc đồ rất là kín đáo từ đầu tới chân nè, xuống mới được xuống bơi nha. Mặc quần cột cũng không được nữa, vừa là đàn ông cũng không được ở chằn luôn, nhất là phụ nữ cần phải kín đáo. Rồi đi xuống đây mọi người thấy có một con thác nè, trong cái hẻm núi quá đẹp rồi, có nước đồ rất là ngộ, thiên nhiên rất là đẹp, nước trong xanh luôn, rất là đã. Cá gia đình đặt còn sống hay gì vậy? Ơi, cá chết nhưng mà chỉ còn lão ngư phủ, người bán cá này còn sống thôi. Thế là đặt. Đây là cảng biển của Muscat. Mọi người coi hôm nay nước lên rất là cao, và ở đây người ta mới đánh bắt cá vô nè. Là đầu tiên thấy một cái khu chợ cá ở cái nước Đạo Hồi đó nha. Người ta còn ủ đá này thấy không, rồi sau đó mới đưa vô bờ rồi mới tháo lưới ra. Mỗi một đàn cá này cái gì đó, cái bạc má nè, quá trời luôn trời. Nhìn thấy ham ha, một bầy cá luôn, hôm nay vô mánh rồi. Oman, một cái quốc gia Hồi giáo, thịt heo thì bị cấm, thịt bò thì rất là khan hiếm, còn thịt gà thì phải giết mổ theo nguyên tắc thịt sạch halal của đạo Hồi, nên hải sản có thể nói là nguồn thực phẩm chính ở đây. Sẵn nói về hàng hải thì có thể nói Oman có lịch sử đóng tàu lâu đời cổ đại. Kỹ thuật đóng tàu của người Omani có thể gọi là trình độ thượng thừa của thế gian. Nhờ vậy mà từ xa xưa thì họ đã có thể đi ngao du đến rất là nhiều những cái nền văn minh trên thế giới. Mà cụ thể là câu chuyện mà ai cũng biết, đó chính là cổ tích thuyền trưởng Sinbad. Và đây là một cái khu chợ cá bán hải sản rất là tất bật ở trung tâm của thủ đô Muscat. Việc sử dụng thực phẩm của người theo đạo Hồi cũng có nhiều kiêng kỵ. Dù cũng ăn hải sản nhưng mà không ăn những cái động vật lưỡng cư, có thể vừa sống dưới nước vừa sống trên bờ, và không được ăn những con nào mà không có vây. Quá trời cá chim luôn. Được. Tuna. Cá quá đã rồi.
Oman có một cái đường biển rất là dài cũng như là đại dương rất là phong phú, nên hải sản cũng rất là trù phú mọi người thấy ha. Cá tôm một cái gì cũng có chứ không có ghẹ nữa nè. Rồi có quá bự rồi. Này có vỏ không vậy? Ủa này vỏ không ơi, có con không? Đã, rồi có ghẹ nữa nè. Mời ghẹ mà gặp đống ghẹ này, ghẹ càng xanh. Con này cá đa dạng hơn của anh Điếp ha. Mộc hương frankincense. Ở Oman này độc quyền có một cái mùi hương có thể quyến rũ lòng người, hít vào là sẽ cảm thấy sảng khoái mê mệt, cứ như là bị bỏ bùa mê thuốc lú. Do là hương thơm ngào ngạt này tỏ ra đó chính là nhũ hương. Người ta sẽ lấy nhựa cây hay còn gọi là nhũ hương bỏ lên những cái than đá rất là nóng, từ đó thì nhựa sẽ tan chảy ra và giống như bị đốt nó sẽ bốc khói, và khói ở đây có mùi thơm lạ thơm lừng. Ảo ảo đẹp quá ha. Và nếu ở Trung Hoa có con đường tơ lụa trứ danh thì ở Oman này có con đường giao thương nhựa frankincense cổ đại, được UNESCO công nhận là di sản thế giới, đi từ đây qua Ai Cập rồi tới La Mã. Sau khi đi dạo xong pháo đài thì mọi người có thể đi ra chợ. Ở đây chợ rất là vui, đông vui. Một khu chợ rất là truyền thống. Quá trời tấp nập luôn nè. Sáng nay thì mình đã thức sớm rồi nhưng mà bây giờ vẫn muốn quay trở lại khu chợ này. Ở đây bán rất là nhiều mặt hàng văn hóa truyền thống đặc trưng của người Ả Rập. Rất là nhiều hương liệu, vào đây là nghe mùi hương bát ngát luôn. Mọi người có thấy là rất là mù mịt không? Bởi vì ta đốt một loại bột rất là đặc trưng. Cho mọi người xem một cái loại đặc sản chỉ có ở vùng Oman thôi. Đó chính là frankincense. Đây là nhựa của cây trầm hương mọc trên sa mạc nha, chứ không phải là trầm hương như bên mình nó mọc ở trong rừng sâu thẳm. Và cái loại cây này chỉ mọc ở biên giới giữa Yemen với Oman thôi. Và người ta lấy những cái nhựa cây này nè để đốt lên, tỏ ra cái mùi hương, và người ta còn chiết xuất từ cái nhựa này để mà làm tinh dầu nè, làm dầu thơm. Nói chung đây là một cái nhựa cây mà người ta phải đục vào trong những cái cây mà hàng trăm năm tuổi ở trên sa mạc đó, rồi nó sẽ chảy nhựa ra và khô cứng lại. Cái này người ta gọi là nước mắt kim cương đó, bởi vì rất là đắt giá, rất là có giá trị. Nó rất là nổi tiếng ở trong Ai Cập cổ xưa thì người ta dùng cái này để mà ốp xác. Thời Hy Lạp cũng như là thời La Mã thì người ta dùng cái mùi hương này để mà cúng tới hay là viếng tới những cái vị thần. Và cái này, cái nhựa cây này cũng được nhắc trong Kinh Thánh nữa, khi mà Chúa đã ban cho một lời mặc khải và một cái loại cây có hương thơm để cho Mô-sê. Trong Kinh Thánh Phúc âm Matthew cũng viết rằng sau khi Chúa Giêsu Giáng sinh thì có 3 nhà thông thái từ phương Đông xem thiên dân và đi theo ngôi sao mà tìm đến Bethlehem để lại mừng Chúa hài đồng. 3 người này đã lấy trong hòm châu báu của họ ra 3 thứ quà tặng, đó chính là vàng, nhũ hương và mộc hương. Bởi vậy thì chúng ta thấy là nhũ hương frankincense là một loại có mùi hương quý ngang với vàng, và cũng là vật mà để dùng cho các bậc thánh. Bởi vậy thì sau này mọi người có đi đến những cái nước Ả Rập mà thấy khói thế này thì đó là khói bốc ra từ hương frankincense đó, gọi là nhũ hương. Nhũ hương mà đốt lên có mùi thoang thoảng của rừng cây, và người ta thường xông trong các nghi lễ tôn giáo cũng như là đám cưới, đám hỏi. Và có 2 thứ mà làm người ta ám ảnh nhất, một đó là giai điệu và 2 đó chính là hương thơm. Tới Oman nếu rời đi thì mọi người sẽ luôn nhớ tới mùi nhũ hương này. Không nói gì tới xưa mà ngày nay frankincense vẫn là một hàng bán rất là đắt ở Oman. Không, cửa hàng nào cũng đốt trầm hương nè, frankincense mịt mù luôn. Khói tỏa trắng bóc luôn, nhìn rất là mờ mờ ảo ảo, nhìn thần tiên vậy ha. Rồi ở đây mọi người thấy là người ta còn chiết xuất để làm xà bông nữa nha. Tắm rất là thơm lừng, da dẻ. Còn mua được 2 bịch nha. Bịch này là 1 Rio. Mua 2 bịch về đốt nhà chơi. Ủa, đốt trong nhà cho nó thơm. Là quốc gia độc lập sớm nhất của thế giới Ả Rập, đất nước Oman được cai trị bởi gia tộc Omani Asaid từ năm 1744 đến năm 1970 thì quốc vương Sultan Qaboos trị vì, cũng là vị quốc vương trị vì lâu nhất ở Trung Đông.
Nghiên cứu cho thấy thì con người đã sống ở Oman từ 100.000 năm trước. Đây cũng là một trong các quốc gia có lịch sử và văn minh lâu đời của thế giới. Đây chính là cung điện Al Alam, là một cái nói chung là một trong những cái nơi ở của Sultan, là những cái vị lãnh tụ tối cao của xứ sở Hồi giáo như là Oman. Cung điện này thì có tuổi đời 200 năm rồi, và du khách thì được quyền tới đây để mà có thể chụp ảnh trước giống như là dinh phủ của nhà vua vậy đó. Và hiện nay thì mình đang đứng tại gọi là một cái Old Oman, và còn một cái New Oman nữa cách đây tới 10 mấy cây số lận. Chúng ta hãy cùng nhau đi tham quan cái khu phố cổ của Oman ngày xưa nha. Cũng là hàng xóm của một cái quốc gia rất là thịnh vượng như là Dubai hay là Abu Dhabi. Nhưng mà mọi người thấy Oman là một cái đất nước còn rất là chưa có nhiều cơ sở hạ tầng đầu tư hoành tráng như là ở Dubai này kia. Đây là ở phía sau của dinh thự của nhà vua, hướng ra mặt biển. Oman có những cái đường biển rất là dài, không khí đây rất là mát mẻ ha, chứ không phải như ở Dubai. Hôm bữa mình đi vào mùa hè ha, trời ơi, gió nó thổi không đã thấy ha, nóng bức rồi. Trong khi ở đây ngồi giống như là gió biển Việt Nam vậy đó. Vào những mùa cuối năm như thế này là thời điểm rất là thích hợp để mà đi du lịch những cái nước Ả Rập. Ở xung quanh đây mọi người còn thấy những cái pháo đài nữa để mà phòng thủ cho nhà vua. Một cái hướng biển rất là đẹp. Nhưng mà do hôm nay có giống như cuộc họp lãnh đạo hay sao, có tiệc gì của mấy ông quan chức á, bởi vậy mà đóng hai cái bảo tàng này rồi không có cho lên. Wow, Hải Âu nhiều quá. Chưa thấy ở đâu mà Hải Âu nhiều như vậy luôn trời. Đẹp dữ nha. Mà ngộ mấy người phụ nữ cho ăn thì nó bu dữ lắm, mà mấy ông đàn ông cho nó không thèm bu lại. Ồ, đàn Hải Âu ở vịnh biển rất là đẹp. Trời ơi, coi kìa nó bu nghẹt luôn, quá trời nhiều rồi. Kìa nó bơi ngược qua đây nè, coi kìa. Quá nhiều rồi. Đẹp quá ha. Nè, cho nó ăn cái gì nó mới bu lại. Để hỏi coi mua ở đây đâu rồi. Where do you buy this? Bread. Bread? Yeah, bread. Ok, thank you. Mua bánh mì này cho ăn nè. Không, tao mua được không mua được. Này chapati chứ bánh mì. Quá nhiều rồi, rộn ràng hết trơn luôn. Thảy lên là nó chụp ta, thảy lên là dính. Nè, mấy người này là Pakistan nè. You from Pakistan? Pakistan rồi, cho đem chapati lên đây. Pakistan, Zindabad. Công nhận mấy nước Trung Đông bên này người Trung Á gì? Việt Nam. Việt Nam. Quá nhiều rồi. Gì gọi là cổ phục đi khắp thế gian. Và giờ Fauca đang trong những cái thời khắc cuối cùng tại đất nước Oman, thành phố Muscat, và chốt lại. Nói chung là Oman là một nơi rất là đáng đi. Lý do tại sao mình quyết định mặc áo dài bởi vì sau khi đi một vòng, Muscat vừa là một cái thành phố cũng như là một cái đất nước rất là giàu có, dân số chỉ 4 triệu người thôi, nhưng mà ở đây người ta gìn giữ văn hóa truyền thống của họ rất là tốt. Bởi vì mình muốn nói là người Việt ơi, hãy cùng nhau nói chung là hãy gìn giữ và lan truyền những cái bản sắc dân tộc của mình, để mà khi mà người nước ngoài vào đây, vào Việt Nam thì người ta sẽ thấy Việt Nam là một cái nước rất là giàu có bản sắc, rất là đậm những cái đặc trưng, nên người ta sẽ thích hơn. Giống như mình vậy đó, mình qua Oman sau những cái hành trình đi rất là xa thì mình thấy là Oman, những người Oman họ rất là giữ gìn cái văn hóa của người Ả Rập rất là hay, mặc đồ truyền thống, rồi những cái tập tục tập quán của họ đã hàng ngàn năm rồi vẫn còn.
Đặc biệt đó là mọi người nên đến Nizwa, là một cái thành phố cổ mà ở đó mọi người sẽ thấy đậm chất văn hóa của người Ả Rập luôn. Thì đó, bữa giờ mình mặc áo dài đi khắp Oman thì mọi người thấy là ai cũng rất là thấy thích thú với kiểu áo dài này, rồi hỏi mình đến từ đâu này kia, và còn nói ôi trang phục của mày thiệt là đẹp, không thua gì áo dài, những cái bộ đồ trắng thướt tha của người đàn ông Ả Rập cả. Hoàng hôn rất là đẹp, người ta đi dạo trên đường phố Muscat, và chỉ cần cho chim ăn thôi cũng thấy lòng thư thái rồi. Đây là đồ ăn của Oman. This is Omani food. Yes, this is camel meat. Very good. Now the camel meat I put in the rice. We have two rice. This is biryani rice. Here Kabuli rice Omani. Đây là thịt gì? Okay. Thịt lạc đà nha. And this is lamb. We put little sauce. That's for how many people eat? See? How many people eat that? This is for 4 người ăn. Thank you. Omani. Rồi. Delicious. Rồi Vinh nói gì không? Đây là cách mà người Oman họ ăn ở bên này ha, là sẽ ngồi bẹp ở dưới đất, ở trong những căn phòng như thế này rất là mát lạnh. Ok, mời mọi người ăn. Giờ mới biết là ở Ả Rập thì người ta cũng ăn cơm giống như là xứ mình ha. Và người ta cũng ngồi chung mâm và ăn bốc thôi, không có dùng muỗng đĩa gì hết á. Có gà nè, cừu nè, cũng như là thịt lạc đà. Đây là gì đây? Bánh gì vậy ta? Yes, this is called masanif. Tạch nè. Yes, Okay, and one this one, part this there. one. See, this is our traditional Omani. What is it? Haris. We Haris. call it haris. Yes. Soup. No, not like soup. We call it haris. Haris. But we have soup. Món gì lạ quá. Rồi. Đậu gà hầm. أنا أبو اليابان مع المنتخب اليابان مع اليابان China? From China? Việt Nam. Vietnam. Yeah. Good. ما يشابه الصينيين Hey, Vietnam, تروح الصين. عارف انك ما يشابه Việt Nam gần Trung Quốc thôi, chứ không phải là Trung Quốc. لكن احلى الناس في فيتنام Người dân bên này hiền hòa dễ thương á, thân thiện. Cãi nhau chứ giờ không biết Việt Nam ở đâu luôn. Việt Nam đâu mày? Việt Nam ở châu Mỹ hả? Việt Nam Mỹ hả? Việt Nam châu Âu. Đây là món haris, một cái món rất là nhão. Nói chung là tới Oman là phải thử món này nè. This chicken right? Yes, yes. Chicken. Giống như súp gì đó, hơi nhão nhão một chút. How to cook this? This. Không phải cháo nha, cũng không phải súp nữa, mà nó đặc sệt ra. ولا هذاك؟ Huh? يقول بيجلسوا هنا؟ Một phần gì 30.000 nào quá trời luôn. You will sit here or Đậu take away? take away. Take away. Okay. يصير تروح تقعد. Is this coconut? Is it No, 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 coconut? no. Chicken. We made by flour. Flour. Yes, flour and Flour. also Bột. chicken Bột với and ghee also, but it's very nice. yeah. Bột rồi gì đó. Chỉ có bột mì nè. I'm sure you will coming back Hấp to xồ. take this item. Vì ở đây người dân dễ thương lắm luôn trời. Chốt lại là cũng là những cái nước Ả Rập, nhưng mà Oman có một cái nét đặc trưng rất là hay, giữ gìn truyền thống rất là tốt. Mọi người nên tới đây để mà có thể thấy được những giá trị truyền thống đặc trưng, không quá hiện đại nhưng mà rất bình dị bình dân của đất nước Oman. Người dân Oman rất là thân thiện, chưa ở đâu mà mình thấy đi tới đâu cũng được chào hết trơn á. Người ta rất là đặc biệt đó là giơ máy lên là kêu ơi chụp hình đi, rồi sau đó xin gửi hình, rồi ai cũng kêu mình chụp hình hết trơn, rất là đặc biệt vậy đó. See here, Vietnam is good people. Yes. Oman is better. Good. Very nice country. Very nice country. Nhưng mà khi mà mình nhập cảnh vào á, do là đất nước này có ít người Việt tới để tham quan quá, bởi vậy mà họ cũng thấy rất là lạ. Cầm hộ chiếu Việt Nam mà giống như là một cái hộ chiếu gì đó mà họ chưa từng thấy luôn. Thậm chí là còn đưa vô phỏng vấn nữa trời, rồi lấy dấu vân tay này nọ.
qua Oman thì có thể ghé rồi sau đó đi đường bộ, đi xe buýt qua Dubai cũng được. Rất là tiện lợi, một hành trình mà rất là nhiều quốc gia Trung Đông. Trời ơi mọi người ơi, coi này. Đó là lý do, một trong những lý do thích Oman là cái gì mọi người biết không? Đi tới sân bay rồi mà vẫn còn chu đáo như thế này đây. Một cái phòng chờ hoàn toàn miễn phí mà rất là sang nha, lót thảm, ghế nhựa. Mà đặc biệt sân bay mà có giường nằm luôn. Có thể ngủ ở sân bay luôn mà rất là tiện nghi, rất là đẹp. Quá trời đã rồi. Mà sân bay quá êm luôn á. Đã chị còn có cái thổi cái mùi hương của những cái Frankincense á mà mình đã giới thiệu á. Có thể nói Oman là một đất nước rất là hiếu khách. Mình hy vọng là mọi người có thể đến đây để cảm nhận được cái sự hiếu khách cũng như là sự dễ thương của những người đàn ông Oman. Còn phụ nữ thì không thấy đâu. Đây chính là sân bay quốc tế Muscat tại Oman. Bây giờ thì mình sẽ lên tiếp tục hành trình đi tới một quốc gia tiếp theo nữa. Xin chào, xin cảm ơn mọi người đã theo dõi. Hẹn gặp lại.